Bắt đầu. À ủi nhau rồi. Tao thích Long chịu đi. Tao nghĩ nó đi theo cái đường này dài hơn đường này. Đường nào đâu? Nó lại coi. Sao? Cái này á dài hơn cái này. Đúng rồi, phải đi giữa đi, cô đi lại đi từ giữa đi. Stop please. Stop free baby. Thầy qua sẽ chúc là bị tét. Rồi con đi lại đi Khải. Thêm rồi. Né cái hẹn. Chạy lại từ đầu, có chạy lại từ đầu, nó bị lố rồi, nó bị chạm rồi. Chạy lại từ đầu đi. Thấy chưa? Chạy lại đi. Rồi, từ từ hãy dừng lại ngồi xuống. Học ơn bà xe này. Giờ mình sẽ lấy cái tiếp. Ủa Đó, chính xác. Rồi Hiền nó chạy coi Hiền. Hiền chạy xong rất xe luôn. Tôi làm như một cái. Thấy chưa? Nhanh lên Hiền ơi. Hết giờ. Tôi có thể làm chiếc xe này được nâng cấp lên được không? Được. Lẹ Hiền ơi, hết giờ con. Xong rồi xe nó một cốc xe ở đây chính là đất, đây chính là Để giữa luôn chứ. Không, này mình đứt để đây. Không. ở chở hàng. Không. Con lắp thêm vào chứ không lắp như thế, không chạy như thế được. Con thì phải đẹp. Con Ok, tốt rồi ha. tôi đang cắt xe. Rồi các bạn đăng cấp xe đi. Đi nào.